Có một câu nói rằng, nếu bạn chưa từng thấy Hội An vào buổi đêm, nghĩa là bạn chưa thực sự chạm tay vào linh hồn của mảnh đất này. Khi những tia nắng cuối cùng tắt hẳn phía sau những dặng dừa nước, nhường chỗ cho bóng tối bao trùm lên những mái ngói âm dương xám mốc, Hội An không hề chìm vào giấc ngủ. Ngược lại, nó bừng tỉnh một lần nữa, như là một sự bừng tỉnh dịu dàng, lộng lẫy và đầy chiều sâu. Chào mừng bạn đang cùng bước vào một cuộc dạo chơi của những kẻ mộng mơ, nơi mà thời gian không được đo bằng những tiếng kim đồng hồ tích tắc, mà được đo bằng nhịp đập của những ánh đèn lồng rực rỡ và những câu chuyện xưa cũ vẫn còn vương vấn trong từng cơn gió. Bước chân lên nền gạch cổ, bạn sẽ cảm nhận được cái chất rất riêng của phố. Đó là sự giao thoa kỳ lạ giữa quá khứ và hiện tại. Trong cái không gian mờ ảo này, những ngôi nhà tường vàng dường như cũng biết thở, biết thì thầm kể về một thời thương cảng sầm uất thế kỷ 17. Thời ấy, Hội An, hay còn gọi là Phai Phâu, là điểm hẹn của những thương thuyền từ khắp nơi trên thế giới. Người Nhật đến đây mang theo những khối óc tinh tế, người Hoa mang theo sự nhộn nhịp của giao thương, và người phương Tây mang theo hơi thở của những chân trời mới. Tất cả đã hòa quyện vào dòng máu của mảnh đất này, để lại một di sản kiến trúc độc bản mà bạn đang thấy đêm nay. Mỗi ngôi nhà hình ống dài hun hút không chỉ là nơi ở, mà còn là một minh chứng cho sự bao dung và hiếu khách của người Việt, nơi mà mọi nền văn hóa phương xa đều tìm thấy chỗ dừng chân ấm áp. Người Hội An xưa đã khéo léo kết hợp giữa sự kín đáo của phương Đông và nét khoáng đạt của phương Tây để tạo nên những hàng hiên, những khoảng sân trời đầy nắng và gió ngay giữa lòng phố cổ. Đó là nơi con người và thiên nhiên không có khoảng cách, nơi mỗi hơi thở của gió biển đều được đón chào như một người bạn hiền. Đi sâu vào những con phố nhỏ, bạn sẽ thấy mình như đang lật dở từng trang của một cuốn nhật ký khổng lồ được viết bằng gạch và gỗ. Những mảng tường vôi đã bong tróc theo năm tháng, những vết nứt hay mảng rêu phong đều là một chứng nhân của lịch sử. Bạn có biết tại sao nhà ở Hội An lại sơn màu vàng không? Màu vàng ấy không chỉ là màu của nắng, mà theo phong thủy phương Đông, nó là màu của hành thổ, tượng trưng cho sự vững chãi, ổn định và bình yên của đất mẹ. Nó cũng là lời nhắc nhở về một thời hoàng kim khi phố Hội là cửa ngõ giao thương bậc nhất Đông Nam Á, nơi vàng bạc và hàng hóa tuôn chảy như dòng sông Thu Bồn mùa nước lớn. Trong bóng đêm, màu vàng ấy thẫm lại, mang một vẻ huyền bí như đang che giấu những bí mật của hàng trăm năm trước. Ở Hội An, người ta không vội vã để trưởng thành, cũng không cuống cuồng để già đi. Mọi thứ cứ diễn ra thuận theo lẽ tự nhiên, như dòng nước sông Hoài vẫn miệt mài chảy ra cửa biển suốt bao thế kỷ qua. Cái nhịp sống chậm ấy đã thấm sâu vào máu thịt con người nơi đây, khiến họ luôn mỉm cười trước mọi dâu bể, coi mỗi ngày đi qua là một món quà bình yên vô giá. Ngay cả những cụ già ngồi trước hiên nhà cũng mang một phong thái tự tại, như thể họ đã hiểu thấu hết mọi quy luật của nhân sinh. Dạo quanh những cửa hiệu may lụa là hay những xưởng đồ da thủ công, bạn sẽ cảm nhận được hơi thở của lao động chân chính. Tiếng kéo cắt vải lách cách, tiếng máy khâu đều đặn vang lên giữa đêm khuya tạo nên một nhịp điệu lao động đầy tin cậy. Nghề may ở Hội An không đơn thuần là một sinh kế, nó là một nét văn hóa thời trang nhanh cổ xưa nhất thế giới. Chỉ trong một đêm, những người thợ tài hoa có thể biến những tấm lụa mềm mại thành những bộ trang phục sang trọng nhất cho du khách phương xa. Đó chính là sự kế thừa từ thời kỳ con đường tơ lụa trên biển, khi các thương nhân cần những bộ đồ mới chỉ trong vài giờ dừng chân tại cảng để kịp theo gió mùa đi tiếp. Những đôi tay ấy không chỉ khâu vải, họ đang khâu lại những ký ức, giữ gìn một vẻ đẹp thủ công tinh xảo mà thế giới công nghiệp hiện đại đang dần lãng quên. Mỗi đường kim mũi chỉ là một lời hứa về chất lượng, là sự chăm chút mà người thợ phố Hội gửi gắm vào từng tác phẩm, biến chúng thành những kỷ vật mang hồn cốt của phố cổ theo chân du khách đi khắp thế gian, mang theo cả mùi hương của gỗ và gió biển. Và rồi, linh hồn thực sự của đêm Hội An xuất hiện qua những chiếc đèn lồng. Đèn lồng không chỉ là vật trang trí, nó là biểu tượng của niềm hy vọng và sự ấm áp của gia đình. Mỗi chiếc đèn được thắp lên như một lời cầu chúc bình an cho cả người sống và người đã khuất. Dưới ánh sáng lờ mờ ấy, khuôn mặt của mỗi người dường như cũng trở nên hiền hậu và chân thành hơn. Những góc phố tối tăm bỗng trở nên lung linh như được dát vàng bằng những đốm sáng huyền ảo. Bạn sẽ thấy những dải đèn lồng vắt ngang qua phố, đung đưa trong gió như những nốt nhạc trên một bản nhạc phổ của thời gian. Chính ánh sáng này đã xóa nhòa đi những mệt mỏi của một ngày dài lữ thứ, đưa con người về với trạng thái thuần khiết nhất của niềm vui. Đứng dưới một dàn đèn lồng rực rỡ, ta chợt nhận ra rằng vẻ đẹp đôi khi không nằm ở những điều lớn lao, mà nằm ở chính những đốm sáng nhỏ bé đang thắp sáng tâm hồn ta giữa đêm đen. Đèn lồng Hội An có một sức mạnh kỳ lạ, nó sưởi ấm những tâm hồn đơn độc và kết nối những người xa lạ lại gần nhau hơn dưới một mái hiên chung. Khi bước dần về phía dòng sông Hoài, không gian bỗng mở rộng ra mênh mông. Dòng sông như một người mẹ hiền từ, lặng lẽ ôm lấy phố cổ vào lòng qua bao cuộc thịnh suy. Sông Hoài không chỉ là một dòng nước, nó là một dòng chảy của ký ức, là nơi chứng kiến bao cuộc hội ngộ và chia ly của những người con xứ Quảng. Bạn có biết câu chuyện về con quái vật Namazu trong truyền thuyết Nhật Bản không? Người xưa kể rằng, cái đầu của con quái vật ấy ở Nhật Bản, cái đuôi ở Ấn Độ và lưng của nó vắt ngang qua Hội An. Mỗi khi nó cựa mình, động đất và thiên tai lại xảy ra trên khắp thế gian.
Vì vậy, người Nhật xưa đã xây dựng chùa cầu như một thanh gươm thần trấn yểm lên lưng quái vật, giữ cho mảnh đất này được thái bình. Đêm nay, nhìn bóng chùa cầu soi xuống mặt nước tĩnh lặng, ta mới thấy giá trị của sự hòa hợp giữa con người và thần linh, giữa những niềm tin cổ xưa và cuộc sống hiện đại. Chùa cầu không chỉ là một kiến trúc, nó là hiện thân của lòng nhân ái, là nơi trú chân của những kẻ tha hương và là biểu tượng cho sự gắn kết không biên giới giữa những nền văn hóa khác nhau. Đặc biệt nhất là khoảnh khắc bạn cầm trên tay chiếc đèn hoa đăng nhỏ bé, một ngọn nến le lói giữa lòng bàn tay, mang theo bao nhiêu ước nguyện, bao nhiêu lời cầu nguyện thầm kín dành cho người thân và chính bản thân mình. Khi bạn nhẹ nhàng đặt nó xuống mặt nước, nhìn nó trôi lững lờ theo dòng chảy, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ bẫng như trút bỏ được gánh nặng nghìn cân. Có người thả hoa đăng để cầu duyên, có người cầu tài lộc, nhưng cũng có người chỉ đơn giản là muốn buông bỏ những muộn phiền của quá khứ để bắt đầu một trang mới. Hàng ngàn ngọn nến trôi bình bồng tạo nên một dải ngân hà lấp lánh ngay dưới chân mình, một cảnh tượng mà có lẽ chỉ có trong những câu chuyện cổ tích về các vị thần. Đó là lúc thực tại và giấc mơ giao nhau, là lúc con người cảm thấy mình gần gũi với vũ trụ nhất. Bạn sẽ thấy mình đang tan chảy vào không gian, trở thành một phần của ánh sáng, một phần của dòng sông và một phần của linh hồn phố cổ. Ở khoảnh khắc ấy, dường như mọi lo toan thường nhật đều trở nên bé nhỏ trước sự mênh mông của tình người và sự tĩnh lặng của thiên nhiên. Hội An buổi đêm còn là thiên đường của những hương vị đậm đà bản sắc, nơi ẩm thực kể về những hành trình vượt biển xa xôi. Mùi thơm của thịt nướng lan tỏa trong gió, mùi thơm nồng nàn của nước mót thảo mộc với sả chanh và hoa sen như đánh thức mọi giác quan. Ăn một bát cao lầu hay một đĩa mì Quảng giữa không gian đêm không chỉ là để no lòng, mà là để thưởng thức cái tinh túy của đất đai và bàn tay khéo léo, cần cù của con người Quảng Nam. Mỗi món ăn ấy là một bài thơ về sự giao lưu văn hóa đầy thú vị. Sợi mì cao lầu có chút bóng dáng của mì udon Nhật Bản, nhưng lại được làm từ nước giếng cổ Bá Lễ thanh khiết và cho của củi ở Cù Lao Chàm, một công thức bí truyền mà chỉ Hội An mới có. Bạn hãy thử ngồi bệt xuống một góc quán ven đường, nghe tiếng mái chèo khua nước xa xa, vừa ăn vừa ngắm nhìn dòng người lướt qua dưới ánh đèn dầu leo lét, bạn sẽ thấy cuộc đời này thật đáng sống và đáng trân trọng biết bao. Chính những nét mộc mạc ấy đã tạo nên sức hút mãnh liệt, khiến du khách dù đi đâu cũng luôn nhớ về hương vị của nhân tình thuần hậu nơi phố hội. Càng về đêm muộn, khi dòng người bắt đầu thưa dần, phố cổ lại trở về với vẻ trầm mặc nguyên sơ nhất của mình. Những cửa hàng bắt đầu khép cửa, những thanh âm ồn ào tắt hẳn, chỉ còn lại tiếng bước chân cô độc trên nền gạch của những kẻ lữ hành chưa muốn ngủ. Đây là lúc Hội An đẹp một cách kiêu sa và bí ẩn nhất, như một người phụ nữ quyền quý đang soi gương bên dòng nước lạnh. Những con ngõ nhỏ sâu hun hút, nơi ánh sáng đèn lồng không dọi tới, chỉ còn lại hơi thở của gỗ quý và đá cổ. Bạn sẽ thấy mình đang đi giữa những tầng lớp của thời gian, nơi mỗi viên gạch, mỗi hàng cột đều có thể kể một câu chuyện riêng về những người chủ cũ đã từng đi qua. Hội An đã ở đó hàng trăm năm, chứng kiến bao cuộc thịnh suy của các triều đại, nhưng linh hồn của nó thì vẫn vẹn nguyên, kiên định như những gốc đa già bên bến sông. Sự bền bỉ ấy chính là thứ làm nên sức hấp dẫn khó cưỡng, khiến người ta đi rồi lại muốn quay lại để tìm thấy chính mình trong sự tĩnh lặng tuyệt đối, để thấy rằng giữa thế giới biến động này vẫn có một nơi luôn đứng đó chờ đợi ta. Hội An không chỉ là một điểm đến trên bản đồ du lịch, nó là một liều thuốc quý cho những tâm hồn đang mệt mỏi và tổn thương. Trong thế giới ngoài kia, chúng ta luôn phải chạy đua với thời gian, với những áp lực và sự náo nhiệt không ngừng, nhưng ở đây, mọi thứ dường như dừng lại để nhường chỗ cho sự suy ngẫm. Hội An dạy chúng ta cách trân trọng những điều nhỏ bé và giản đơn nhất, một ánh đèn lồng rực rỡ, một nụ cười hiền hậu của bà lão bán hàng rong, hay đơn giản là một làn gió mát từ sông thổi vào giữa đêm hè. Đó là những giá trị vĩnh cửu mà không tiền bạc nào mua được. Hãy thử một lần tắt chiếc điện thoại, ngừng việc kiểm tra những thông báo không hồi kết và để cho tất cả các giác quan của mình được đánh thức bởi đêm Hội An. Bạn sẽ thấy rằng hạnh phúc hóa ra lại đơn giản đến thế, nó nằm ở sự hiện diện trọn vẹn của ta trong từng khoảnh khắc hiện tại. Hội An giống như một bến đỗ bình yên, nơi con thuyền tâm hồn được thả neo sau những ngày dài lênh đênh ngoài biển lớn đầy sóng gió và bão tố của cuộc đời. Khi đêm đã dần tàn và ánh trăng bắt đầu chênh chếch qua những mái nhà hình ống, phố cổ chuẩn bị chìm vào giấc ngủ sâu để lấy sức cho một ngày mới nắng vàng rực rỡ. Nhưng ký ức về một Hội An huyền ảo với những ngọn nến hoa đăng chắc chắn sẽ còn ám ảnh và vỗ về tâm trí chúng ta suốt một thời gian dài sau đó. Đó là một nỗi nhớ êm đềm, một sự rung cảm sâu sắc về một vùng đất mà di sản không chỉ nằm trong bảo tàng, mà nằm trong từng nhịp thở, từng câu chào của mỗi con người đang sống và gắn bó với nó. Hội An không cần phô trương bằng những công trình đồ sộ, nó cứ lặng lẽ hiện hữu như một phần tất yếu của vẻ đẹp Việt Nam, một minh chứng cho sức sống mãnh liệt của truyền thống giữa dòng chảy đương đại đầy biến động. Cảm ơn bạn đã dành những phút quý báu để cùng tôi đi hết hành trình đêm nay, để cùng lắng nghe tiếng lòng của phố. Tôi hy vọng những chia sẻ này sẽ là nguồn cảm hứng để bạn sớm thực hiện một chuyến đi cho riêng mình, để tự tay chạm vào những bức tường vàng rêu phong, tự mắt ngắm nhìn những ngọn nến trôi xa dần trên mặt sông như những ước mơ đang bay cao. Hội An vẫn luôn ở đó,
dang rộng vòng tay đón chờ bạn trở về, như một người bạn cũ thân quen chưa bao giờ xa cách, luôn sẵn lòng kể cho bạn nghe những câu chuyện mới về một miền ký ức không tên. Chúc bạn một đêm thật an nhiên và mong rằng dù bạn ở đâu, bạn cũng sẽ luôn giữ được một góc Hội An bình yên trong tâm hồn mình. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình khám phá tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau viết tiếp những chương mới về vẻ đẹp diệu kỳ và bất tận của cuộc sống này. Tạm biệt Hội An, tạm biệt những ánh đèn lồng rực rỡ và dòng sông Hoài thơ mộng của những ước mơ lãng mạn nhất.